chào mừng tất cả các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Các bạn thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một chương trình talk show kết hợp với truyền hình thực tế, mà ở nơi đó các bạn gái sẽ tìm được sự đồng cảm của mình thông qua các câu chuyện đến từ chính cô gái độc thân và duyên dáng của chúng ta ở đây. Hôm nay, nhân vật khách mời này tôi tạm gọi không phải là một soái ca, bởi vì anh ấy không quá đẹp, nhưng mà độ duyên thì có thừa. Một tràng pháo tay để cùng chào đón diễn viên Nguyễn Đăng Khoa. Đẹp mà. Đẹp trai. Trời ơi, một chương trình nhiều gái thật chứ. 6 gần 7 người, toàn đẹp không à? 9 người lận. À 9 người luôn hả? 9 Tại người. nhìn thấy gái là em hay đếm hay bị nhầm lắm. Nhìn thấy con gái anh. Con gái. Gái gì á? Không, chào chị Miko. Không, tại chị lớn hơn em mà em phải lễ phép chứ. Thôi đi, ngồi xuống. Khoa à, em có yêu nhiều chưa? Dạ, yêu thì thật sự em là một mẫu đàn ông trung tình. Em yêu ai thì yêu hết lòng và yêu càng lâu càng tốt. Vì tôi là thằng khờ thủy chung. Nhưng mà thật sự thì cũng trải qua 2-3 mối tình gì đó. Thì nếu mà tính ra thời gian yêu thì em yêu cũng được gần chục năm rồi. Thì hy vọng là gần chục năm đó sẽ có những kinh nghiệm để hôm nay tới đây giải mã được tình yêu. Còn không thì bị tình yêu nó giải mã luôn. Anh chàng diễn viên vô cùng duyên dáng và dễ thương, Xuân Nghị. Trời ơi, gì vậy? Nó bị sai sai á. Trời ơi, gì vậy? Gì vậy? Ủa, cái gì? Hả Nghị? Thấy em không? Rung quá trời, gặp gái đẹp nhiều quá, rung quá. Lên đây coi, phải coi đúng không? Trời ơi, sao hôm nay nhìn lạ không? Anh nhìn như bà Tám nào mà đi lạc vô đây. Đừng có nói vậy, em nói vậy kỳ quá. Cái tướng lạ lắm. Lời đầu tiên cho Xuân Nghị gửi tới lời chào trân trọng nhất tới tất cả quý vị khán giả đang coi Giải Mã Tình Yêu. Thực ra thì tôi rất là muốn lại ôm hôn mỗi một đóa hồng ở đây một cái, nhưng mà tôi rất là muốn điều đó. Nhưng mà tôi cũng muốn giữ cái giá cho tôi, cho nên là thôi ở đây bắt tay Quang Bảo được rồi. Chị nói là ôm mấy bạn nữ mất giá đó. Rồi sao? Không? Chứ giờ tôi chưa gì Quang hết đó. Nghị ơi, em mượn cái áo vest của ai vậy? Nhìn nó sai dễ sợ luôn anh Nghị. Thực ra thì tụi em muốn thấy anh ở trong một cái màu trắng tinh khôi thì anh có thể bỏ cái này ra. Không, vậy đẹp hơn mà. Anh sợ mà bỏ ra thì nó cái ít vải quá, nó sợ nhìn quyến rũ quá, mấy em chịu không được đó. Một anh chàng diễn viên rất là dễ thương và hài hước, đó chính là anh Hoàng. Chào Quang Mèo ơi, chiêu này người ta làm rồi. Qua đây cho em nè. thấy cưng quá. Hôm nay anh đẹp trai nhất trong những lần em gặp anh luôn á. Không, hôm nay anh đẹp trai thiệt á. Anh quay vòng đi. Ủa, cái này bị hại đến nỗi mức độ vậy luôn hả? Dạ đúng vậy, anh dạ đúng rồi. Em muốn ngắm anh. Không thì anh lúc nào cũng đẹp trong tất cả mắt của các em rồi, nên các em cứ yên tâm nha. Anh Hoàng đẹp nhất là lúc làm phó đạo diễn đó. Ok, Lên đây ngồi. nói chung là bây giờ cũng đã tới tuổi già rồi. Hoa nở nhụy chưa? Nữ nhị đã khai hoa nhiều lần. Chính cô gái này thì nói về sự hấp dẫn thì Anh ơi, cho một cái thao. Anh Mèo tới đây đâu phải để làm quen với nhau hay là giao lưu gì đâu. vậy thì đâu có xinh đẹp gì đâu. Đẹp rồi. Không bi con trai Em không biết nha. sao em không quay qua em dòm bên đó mà cũng dòm anh hoài vậy Hả? Tại vì anh là khách mời, em tôn trọng anh, thấy không? Anh vừa mới tới mà. Thôi anh Hoàng ơi, dù gì đây cũng là phe bên mình phải hòa thuận với nhau, anh hiểu không? Lại phản biện lại bên kia. Đúng rồi. Ra chương trình thì em cảm thấy ngại. Tại vì Sao lại ngại? Tại vì em không có kinh nghiệm yêu. hả? Không có kinh nghiệm yêu á? Chưa yêu bao giờ luôn? Có một lần nhưng mà chưa có thấm thiết. Tức là em chưa có cảm nhận được yêu là cái gì. Vậy thì em đến đây đôi khi là em lại mang một cái làn gió mới tới đây, đúng không ạ? Rồi. Em đến đây để tích lũy kinh nghiệm để sau này có khi đến tuổi dậy thì Câu chuyện đầu tiên
Đó chính là trung tâm thả bom sinh học. Trời ơi, hôm nay bắt đầu câu chuyện thơm dữ. Tụi mình đang ngồi có phim nè, xong rồi cái tự nhiên anh thả bom. Có phim nha, phim nha. Phim hành động, phim hành động. Sao? Có giống không? Không phải là Bây giờ một công sườn lên nào. Rồi lên một giờ Một bộ phim hay như vậy được chưa? Vậy không. Trời ơi, phim hay thật chứ. trời ơi, anh thả bom đúng không? Anh thả bom đúng không? Em rõ ràng nghe một công sườn với mùi dưa hấu đúng không? Anh thả, anh đâu có thả gì đâu, đang quay phim mà. Anh coi phim nhưng mà những cái hành động của anh em rõ ràng em nghe cái tiếng rất là lạ. Anh thả bom đúng không? Làm gì có tiếng, chắc tiếng trong phim đó. Anh xạo, nhưng mà làm sao mà cái tiếng đó nó sinh động mà em nghe rõ ràng mùi thui lắm mà. Phim bây giờ người ta làm hay lắm em, mà nó còn có những tiếng lạ lắm. Mà phim này hay quá ta coi. Trời ơi, tôi nói cho anh biết, anh là một người bạn trai quá là vô duyên. Tôi không thể nào quen một cái người mà không tinh tế như anh được, anh biết chưa? Em ơi, tại anh tập trung coi phim quá, làm sao em thì mình yêu nhau. Anh em có ơi, thể em ra lấy em khẩu đang trang nghĩ em đeo được mà. em đang nghĩ anh lần sau á, những cái phim mà tình cảm lãng mạn hãy đuổi qua coi. Còn những cái mà hành động bom nguyên tử B52 á, anh coi một mình nghe chưa? Sao? Ê, tự nhiên cái vô đây cái bị chửi ngon vậy ha. Tự nhiên mới hôm nay ra chưa được một cái gì cái bắt đóng một cái vai thật sự là nó có mùi thật chứ. Thật sự cuộc đời anh chưa gặp một người con gái nào mà nó có Tinh cuộc tế. đời nó không nó bi đát như em á. Cảm giác em gắn liền với những cái gì đó mà nó không được sạch sẽ cho lắm. Mà cái thật sự cái câu chuyện của em nó rất là đa màu sắc. Nó vừa có hình ảnh, nó vừa có những cái gọi là âm thanh, có sắc nét, và quan trọng là nó toát ra một cái mùi gì đó mà người nghe cũng phải bịt mũi luôn đó. Hất mặt về phía bạn gái. Nguyên nhân hết tiền ở đây nè. Gì? À, Chắc đi ăn, đi uống, hay đi shopping gì quá. Dù gì. em nghĩ là anh Khoa sẽ diễn vai người bạn thân của em Đạt. Ngày hôm đó thì bạn thân của em được bạn trai và gia đình bạn ấy dẫn đi nhà hàng ăn. Và buổi nói chuyện rất là vui vẻ, giống như là ra mắt gia đình này nọ vậy đó. Và hai người đang nói chuyện, nói chung là bởi vì đi với gia đình cho nên người bạn trai này rất là vô tư, cho nên quay qua nói với mẹ là kiểu làm nũng. Mẹ gì? Con hết tiền rồi. Mới cho mày tiền nữa mày hết nữa, mày làm gì mà hết tiền vậy? Thì đây nè. Oh wow. Xin phép mình vệ sinh đi Khoa. Xin phép mình vệ sinh đi. Thưa bác, xin phép con đi vệ sinh. Chia tay. Tại sao có một người bạn trai như thế được chứ? Không thể chấp nhận được. Trời ơi, mới ăn được 2-3 miếng nghe một câu muốn đi vệ sinh luôn à. Đó. Trách bạn trai không có ngôn tình. Đến lúc bạn trai ngôn tình thì làm họ xấu hổ, họ bỏ về. Đúng là phụ nữ luôn á. Tính đặc trưng của phụ nữ luôn á. Biết sao chiều. Rồi, đó. Rồi. Thánh nữ nữa kìa. Em mời chị Phương. Có một lần chị có trách bạn chị á là hình như là sao anh chả bao giờ anh lãng mạn, anh hung em đàng hoàng á, kiểu hung má trộn cái kiểu. Thế là có một lần tối đó bạn chị chở chị về chắc cũng 10 giờ mấy rồi, đậu tre trước cửa nhà á. Cái bạn chị bước xuống chỉnh cổ áo, từ tiến lại gần là bắt đầu chị đoán ra được là hình như là chuẩn bị tiến lại hung. Từ từ. Dừng ngay khúc đó. Chị xuống đây. Không. Chị diễn lại cảnh đó đi. Sân khấu tôi diễn chung với bà Mai Phương, tôi mê cảnh này lâu lắm rồi. Rồi mời lên. Nha, bye bye. Bye bye. Em nè. Chờ anh. Chạy ngay đi trước khi mọi điều gian tồi tệ hơn. Chạy ngay đi. Nhưng cá chuột kiến. Cái gì?
Ủa nhưng mà ý là người ta chưa kịp hôn mà chị đuổi người ta về vậy á hả? Không, chị cười hả tự quê đi về luôn. Ý là chị cười hả cái rồi ba về luôn phải không? Em bây giờ em suy nghĩ lại điện ảnh và đời thực nó không giống nhau đâu. Coi như là câu chuyện chia tay mà không gặp mặt luôn. Dạ không gặp mặt. Gặp nhau Em kêu gặp tại vì em là một người rất là thẳng thắn, có cái gì thì cứ nói thẳng, gặp mặt để dễ nói hơn, cũng để tiện tác hơn. anh cũng nghĩ vậy. Không phải tán cái. Cái khuôn mặt của bạn trai em á rất là giống với anh thầy giáo mua mai tài phến. Cái khuôn mặt á em nói thiệt luôn. Nhậu có bình được phải không? Thiệt không? Không. Ngày mai anh công khai em đi. Anh cao bao nhiêu? Anh cao 78. Trời, đúng y luôn, 78 luôn. Cái gì đâu cũng vậy. Không. Giống gì vậy? Sao? Em muốn là bạn Ân á, nếu mà diễn lại với anh Phến cái cảnh nếu như mà bạn trai ra để nói lời chia tay thì bây giờ Ân ra diễn với anh Phến đi. Rồi đúng rồi. Sẵn tiện ngày hôm nay chúng ta có quán quân điện ảnh ở đây, Mai Tài Phến ở đây. Ý xe cao 1m78 đúng chuẩn luôn. Mời Hồng Ân bước lên. Rồi. Em tưởng tượng đây là người yêu của em, thả thính một lúc 3-4 người. Em muốn nói điều gì? Em muốn làm cái gì? Anh Phến anh chịu hết. Phến ha. Cái mặt rất là giống nên em càng có động lực để em. Hiện trường ở ngoài có bông băng thuốc đỏ không? Chuẩn bị sẵn giùm tôi một cái. Rồi. Mời em. Lúc này là kiểu như là anh chuẩn bị tâm lý rồi, anh biết là chia tay rồi nhưng mà ra để nói trực tiếp thôi. Chết tôi rồi. Để anh giải thích là anh còn yêu em nhiều như thế nào này kia kiểu vậy á. Hết cứu rồi. Nói chung là bây giờ nó đứng đây đừng có hỏi nữa. Nhưng mà cái kiểu mà anh có nhiều lần là biện minh là anh vẫn còn thương em này kia kiểu vậy. Cái mặt này mua bảo hiểm chưa? Chưa luôn. Em nhớ nha, em muốn làm gì cũng được. Em nói những câu nào mà khiến cho anh cảm thấy đau hơn là bị tát. Trời hơi tội với bạn tôi quá. Phải cho Ân thể hiện cái này là thật của Ân mà. Cái này là thật của Ân đó. Có vẻ sợ. Bây giờ em có làm được không? Anh cho em thêm 1 phút nữa để em thực Vậy hiện thôi cái là em hành làm động một này cái dứt khoát mà em muốn. Đúng rồi, em làm lẹ đi, đừng có giải thích nữa. Anh nghe nhiều anh mệt lắm rồi. Vô nè. Người thấy cho anh số điện thoại của người bạn đó được không? Em không thuộc, em không nhớ nữa. Nhiên bị tán tội bạn em quá. Không phải lỡ rồi bạn. Hôm nay là tôi sẽ đóng vai của bạn, hy vọng bạn xem xong rồi bạn sẽ gặp tôi nói chuyện sau. Tôi đóng vai đó, ác luôn á. Em tát qua rồi. Bạn trai em. Anh dám lăng nhăng sau lưng tôi. Cô phải làm như thế nào tôi phải lăng nhăng chứ. Em không làm gì hết á. Em yêu anh chung thủy luôn á. Anh sai rồi. Đơn giản hai bạn kia là có chiều cao hơn em thôi. Trên đời này tất cả chuyện gì có lý do hết, không ai mà làm cái chuyện nữa không lý do. Tán cái nữa đi anh Phến còn nhập vai kìa. Sao tán con bên thì lệnh sao? Xin gửi là cái bạn mà có đang xem chương trình này thì tôi nghĩ là nếu như mình có lỗi thì hãy xin lỗi một lời đến bạn của mình. Cảm ơn bạn. Yes. Mông to chứng tỏ rất thủy chung. Wow. Tại sao lại có cái chuyện mông to thế này? Mong phải phẳng nha. Thì đây là trường hợp có thiệt là một người Miko dẫn về nhà và mẹ nói là thằng này mông lép lắm con. Nó không có chung thủy đâu. Trời ơi, mẹ chị cho mẹ. Ủa gì? Đang nói mông lép là chung thủy hả? Bây giờ mông lép là cũng có tội nữa hả? Trái tim mà. Đâu có mông đâu. Lúc đó Miko cãi nha, cãi. Nhưng mà sau này thấy đúng thiệt. Sau này thấy đúng thiệt. Bây giờ nghe lời mẹ lắm. Con trai mà mông to là chung thủy, còn mông mà không to là không chung thủy. Đúng rồi, đâu phải đâu. Không phải, với các mẹ các bà ở nhà luôn luôn quan niệm cái điều đó. Không chỉ con trai mà con gái. Những người nào mông to mới là những cái người mà chơi được với nhau, mới những người yêu được. Tức là mông to là đi về mông to. Không, tại vì tôi nghĩ là thường á là cái mông to là chỉ nói về phụ nữ thôi đúng không? Là Phụ nữ không to đẻ nhiều. Cái hông là mắng đẻ. Mắng đẻ. Cái hông là mắng đẻ nhưng mà cái mông thì sẽ thể hiện được là cái tính cách người đó có chơi được hay không. Cho Thi coi ai mông to nhất ở đây được không? Hôm nay tôi theo phe các bạn nữ, tôi có một giây ở đây. Đó đi. Bảo ơi, đi kết work trước. Lấy anh cuốn sách đổ. Bây giờ đi kết work kìa. Yêu cầu các bạn đi kết work kìa, bê xuống. Ổi đó mọi người, ổi thiệt không?
Bây giờ là mình học diễn viên mà mình đã có chắc chắn là có học đi kết quát luôn. Ví dụ người họ gầy chẳng hạn. Em Người họ người gầy mông vẫn có. Có những người gầy anh mông dáng để cho kim cơ. Cuộc kia là mình rút rồi, mình không có cửa. Anh mời lên luôn. Tất cả mọi người đều lên hết. mình nặng miếng. Anh cũng lên đó. Anh đi nè anh. Em biết rồi, anh bảo lên nhất. Em nhìn theo đó em thấy anh bảo lên nhất. Thôi cho nó lợi cái mông nè. Vậy là nó leo cái mông chứ bây giờ mình đi đàng hoàng đâu. Rồi bé cáo lên nào, bé cáo lên. Có không? Cũng có, cũng được. Rồi GA đi. Dây đùi to chắc không? Nhạc lên. Kéo áo lên. Mong mà như mong phụ nữ luôn á. Không mình đi ngang không, mình không có mông thật. Rồi còn vòng nữa anh. Rồi bây giờ ra đôi mông. Không, 4 người mấy cái mỏ vô tay. Lên nhất. Đưa ông dây lên khỏi đầu. Rồi mượn lấy cái bóp coi. Nát rồi Bảo ơi. Anh Bảo nào. Người ta nói vậy nè, khi mà đi kết quát là sao là phải ngực tấn công. Không phòng đủ. Đánh đi. Ngay hàng. Đó. Được chưa? Lên anh. Bé áo lên. Cũng được. Rồi bây giờ vô thử nè. Bây giờ đo bông đi. Cái đó là cái bóp mà. Không có bóp đâu. Anh Bảo không có mông. Anh không có bóp nữa. Cái phần đo cho em xuống em đo được không giờ em? Để em xuống. Quá tiền đó. Tại vì em có học may vá thiết kế nên em sẽ biết đo cái phần cái Vòng to ba. nhất. Rồi bây giờ Người hay đo lộn lắm. Giờ cho em đo khách mời trước đi. Biết ngay đo cái mời rồi anh. Cái đo đi đó. Anh ơi em đo nha anh. biết lựa quá ha. Ai giờ đo nè. Rồi. Không có ăn gian nha chị Huy sao? Ồ, dần nha, ship à? À 98. Wow. Trên 18 ạ. Ủa chúng ta Ngon rồi. Trên 90 là ngon rồi. Chị ơi, đi xuống đây. Em kìa. Thực ra còn phải tỷ lệ người nữa. Nào bây giờ là mấy cái áo lên. Ôi rồi ôi, 104. Rồi, thúng à? Giúp mình đi ghé luôn. Bi, một cái chén qua nào ơi, 50. Bi kìa, Bi kìa. Cái gì? Trời ơi, bị 180. Này. Công công Kim đấy. Minai. 96. Được. Bảo. Vô. Chính xác nha, chính xác nha. 101. Không phải tên em nhỏ nhất. Thì em nhỏ con nhất mà. Từ đây về sau sẽ tầm squat rất nhiều. Hey. Các bạn nam, bây giờ nếu như là mật mông không to thì bây giờ phải làm cái gì? Bình phẩm về tô cơm của người khác. Chàng trai nào đây? Chuyện của Nhã, chuyện này thật ra là chỉ là mới là crush thôi, nhưng mà mời đi ăn trưa chung. Cái xong rồi ngồi bên bàn này thì hai đứa đang ăn, cái xong bạn nhìn thấy cái bàn bên kia người ta cũng đang ngồi ăn, thì cái tô cơm của cái bạn bên đó là thì giống như người ta có thói quen là còn một chút cơm với còn một ít đồ ăn thì người ta bỏ canh vô người ta ăn luôn. Thì bạn nam này ngồi bên này với Nhã thì nhìn qua bên đó kêu là bạn bên đó ăn như lợn. Bạn bên đó ăn như lợn. Ăn như lợn. Ăn như lợn. Xong rồi kiểu Nhã đang gấp đồ ăn, cái kiểu nói cái gì vậy? Cái kiểu Nhã bị đứng hình luôn á. Nhã kêu là ủa tại sao lại nói như vậy? Cái bạn ấy kêu là bạn ấy rất là dị ứng với cái kiểu ăn mà bỏ đồ ăn, bỏ cơm rồi bỏ canh rồi ăn chung như vậy, nhìn rất là kỳ cục, như là ăn giống như con heo nó ăn vậy đó. Vô duyên tôi ăn vậy đó bà nội. Đây là phần lớn ăn Tôi ăn như vậy đó, không luôn, từ nhỏ tới lớn. Đủ nhiều người quá. Nói chị luôn á chị. Kêu lại đây nói chuyện tôi nè. Kêu vô đây ngồi nè. Kêu vô đây ngồi. Bước vô đây. Ăn cơm mà bới tô cơm để tất cả vô xong lên ngồi xúc ăn là thích nhất trên đời luôn á. Mà đặc biệt ha, đặc biệt mà canh khoai mỡ, canh khoai mỡ ha, xong bỏ thịt vô chan nước vô cái trời ơi ngon xuất sắc luôn. Không thì thật sự lúc đó Nhã bị đơ, tại vì ủa cái đó là tại vì Nhã nghĩ đó là chuyện bình thường, mà lúc đó là Nhã cũng đang định ăn vậy luôn đó. Cái xong bạn nói xong cái Nhã bỏ xuống luôn, Nhã ngồi Nhã ăn một cách bình thường. Gặp tôi là tôi ăn luôn cho đã người á. Cái xong là từ sau hôm đó là quyết định là không có tiến tới với bạn này được rồi. Tại vì thứ nhất là đi bình phẩm cái bàn ăn của người khác là không được rồi. Thứ hai là cái thói quen ăn uống là thói quen của mỗi người. Tại vì có người thích ăn kiểu này, có người thích ăn kiểu nọ, miễn là không phải là ăn kiểu bổ bả hay là không biết ăn trong nồi ngồi trong hướng thì lại là khác. Cho nên là từ sau hôm đó là coi như là không tiến tới với bạn đó nữa.
Đúng rồi đó. Tôi ước gì tôi là cái người ngồi bàn kế bên mà tôi lỡ nghe được á. Trời ơi nó đã ha. Biết. Sao vậy? Tôi ăn nữa cứ như là tôi làm cho nó đã ngươi, tôi ăn rồi sao mà tôi quyên mà bà là cái tôi nhìn á. Nhưng mà tức đâu ra một cái thằng vô duyên như vậy. Người ta ăn đàng hoàng. Em ức không nói lên lời luôn. Làm sao mà. Tự nhiên cái chuyện uống là đi phàn nàn. Cái đó là ăn một cái nét ăn rất là bình thường. Thà như người ta ăn, người ta ngồi làm sao hay là người ta nhai chép miệng gì đó. Là một người đàn ông mà đi ra ngoài mà đẩy những cái đó thì thật sự người đàn ông nó hơi bị nhỏ nhặt, với lại nó bị một cái gì tiểu đó tiết á, mối á. hơi để ý. Ê, câu chuyện tiếp theo. Dạ. Không biết cái gì vậy? Đó là câu chuyện của em. Sao bạo lực quá vậy chị? Người ta tác chị. Trời ơi, không chấp nhận được. Chuyện này là một buổi tối đó em với anh đó coi phim ở nhà. Con gái linh cảm rất là đúng không anh? Thì chưa bao giờ em lục điện thoại ảnh coi cả. Thì cái đêm, cái buổi tối đó em ngồi coi phim thì tự nhiên em có một cái linh cảm gì đó, cứ bồn chồn muốn lấy điện thoại anh xem. Cái em mở miệng xin đàng hoàng: anh ơi cho em mượn điện thoại anh xem được không? Anh nói mượn điện thoại anh xem cái gì? Thì em xem thôi, có gì đâu. Trong đó suy nghĩ mình có nên mở cuộc chặn điện thoại ra để xem hay không. Cái các ông cũng đưa điện thoại cho mình. Ông có nghĩ tới là mình sẽ vô chặn điện thoại xem đâu. Những linh cảm thôi mình vô chặn điện thoại xem thì ông chặn số người yêu cũ ông. Thì em mới hỏi tại sao lại chặn số người yêu cũ của anh. Ông nói là tại vì bữa nhắn tin hỏi thăm này nọ các kiểu nên là sợ em ghen nên là anh chặn lại để không cho em không biết, khỏi ghen. Cái em mới nói là ủa hỏi thăm các kiểu là bình thường mà, em đâu có ghen, anh phải giấu chặn để làm gì? Tự nhiên anh bực lên, em chưa nói gì hết, anh bực lên, ông tát một cái bóp, tát một cái bóp. Chưa có gì hết trơn mà. Chưa có cao trào hết rồi, ăn cái tát rồi. Em chưa gì hết. Cái câu chuyện của em nó chỉ tóm gọn cái câu rồi thôi nha. Có tầm giật mình. Nói chung là cái này là theo em nghĩ thôi nha. Tại vì là chỉ mới có vài câu nói mà tự nhiên cái anh chàng này nổi sùng lên. Tại sao? Tại vì là nói đúng cái ý mà anh muốn giấu rồi, cho nên là mới là có tật giật mình. Thì tự nhiên cái nổi sùng lên cái tát con người ta. Cái đó dĩ nhiên là không đúng rồi. Em không đấm vô mặt đó là cũng may. Mà dù có con gái có sai. Tỉnh lại đây, tỉnh lại, trời ơi. Cái đó là lâu lắm rồi, bây giờ em tỉnh rồi. Phi, anh nói em câu thôi nha, em hết nợ rồi. Em nên mừng đi ha. Bây giờ là mình cứ đi tiếp một con đường mới, một cái chân trời mới, sẽ có thằng ngon hơn nó. Anh chưa bao giờ nghĩ là những người đàn ông đánh phụ nữ được gọi là đàn ông hết trơn á. Mới xếp cùng vào cái hàng với tụi anh. Tại sao cả ngày anh không gọi điện thoại cho em? Wow, cái này tôi đoán à. Cứ nào bạn thân tôi không ta? Bạn thân của tôi bán bún đậu. Hôm đó là Trinh đi với gia đình để đi quay hình ở ngoài Đà Nẵng. Thực hiện cái chuyến quay hình đó xong thì Trinh cùng với ba mẹ ở lại nghỉ dưỡng luôn thêm một ngày nữa. Nguyên ngày hôm đó quay đi chơi rất là vui với ba mẹ. Nhưng mà tới tối cái mình mới thấy ủa sao không có một tin nhắn, không hỏi thăm, không gọi điện thoại, bực chứ. Chắc người ta nghĩ là Trinh bận. Thì em mới bắt máy điện thoại lên, em nói ủa anh sao vậy, sao nguyên ngày anh không gọi điện cho em, anh bận dữ lắm hả? Cái bên kia thái độ bình thường, mình nói như vậy á, thì bên kia giảng hòa cười hề là tôi chỉ giận một thôi, tôi bỏ qua. Cái tự nhiên bên kia thái độ lại hậm hực, xong cúp máy ngang. Ôi ôi, Lúc đó mới bực đúng không? lúc đó mới bắt đầu quạo, gọi điện lại kêu hả? Ủa làm gì cúp máy ngang em? Bộ em nói không đúng hay sao? Đúng cái tăng đó không? Đúng cái tăng đó luôn. Đúng cái tăng cái giọng đó luôn. Cái tăng lên luôn. Đang đứng ngoài trước biển ha mà chửi mà tôi trước sóng biển luôn. Xong cái ảnh nói lại Trinh một câu thôi, Trinh im luôn. Câu gì ta? Câu gì mà ghê vậy? Câu thần chú nào mà ghê vậy? Đúng không ạ? Anh nói em biết hôm nay là ngày gì không? Hôm nay là sinh nhật của anh. Trinh là
đỉnh cao. Oh my god. Xong cái tôi đứng hình 5 giây xong tôi bắt đầu tôi đi chơi nguyên ngày coi như tôi không nhớ chúc mừng sinh nhật ta, xong tối cuối ngày tôi còn gọi điện chửi người ta nữa. Tình đầu lãng mạn có kết thúc lãng xẹt. Chia tay 3 tháng, bạn trai cưới vợ vì lỡ dính bầu. Hả? Chia tay 3 tháng thì bạn trai cứ dính vào 3 tháng luôn. Cái này là có cái mùi bắt cá hai tay ở trong đây, đúng không? Ai? Ai có một câu chuyện Nhã quá à? Ai kêu Nhã hả? Đó, đáng hay ghê. Sao ta? tôi có thể ôm bạn tôi một cái được không? Tôi cảm thấy thương bạn tôi quá. Rồi, kể đi. Ok. Thật ra thì cái mối tình đầu này nó đúng là nghiệt ngã thật. Nhưng mà sau đó 6 năm thì Nhã mới có thể chính thức mở điện thoại ra và gặp người đó lần đầu tiên để nói chuyện về cái chuyện đã xảy ra. Năm bao nhiêu tuổi nhớ không? Năm đó là năm Nhã 24 tuổi. Thì thật sự lúc đó Nhã thật sự mới có rung động và biết thích một người, yêu một người là như thế nào. Thì hai đứa cũng có nhiều kỷ niệm dễ thương với nhau lắm. Tụi Nhã có một cái nhóm bạn. Cái nhóm bạn đó là làm chung công ty với cái người bạn trai đó. Thì cái bạn đó lớn hơn Nhã mà. Thì trong cái nhóm đó có một cái cô gái rất là thích bạn trai của Nhã luôn. Thích lắm. Mà cổ cua người bạn trai Nhã ra mặt luôn. Và nguyên cái nhóm đó ai cũng thấy. Đến độ mà họ còn phải cảm thấy ngại cho Nhã. Và thường hay nhắc khéo cô đó là mày đừng có làm như vậy, nó quen con Nhã rồi, kiểu vậy. Nhưng mà cô đó thì không. Cô đó cứ tiếp tục thôi. Thì nhưng mà hồi đó thì Nhã kiểu không đâu, người ta thương mình thì là người ta thương thôi. Việc gì mình phải lo lắng về một đứa con gái khác, không quan tâm. Nhưng mà cho đến một ngày đẹp trời thì Nhã cảm thấy là có vấn đề với hai người này, có cái gì đó lạ lắm. Bạn đó bắt đầu lơ là Nhã, nhắn tin không trả lời rồi này nọ, hay có những cái buổi đi chơi một cách bất ngờ mà kiểu vậy mà không đưa Nhã theo. Đó, cho nên Nhã cảm thấy rất là lạ. Xong rồi cũng xảy ra mâu thuẫn, cãi nhau và rồi chia tay. Nhưng mà cái vấn đề đó là chia tay chưa đầy 3 tháng. Chưa đầy 3 tháng nha. Chưa hề đầy 3 tháng. Thì cái ngày hôm đó Nhã ngồi trong nhà của bạn đó. Tại vì cả gia đình bạn đó đều biết Nhã hết. Và chị gái bạn đó vẫn rất là yêu thương Nhã. Thì Nhã qua nhà Nhã thăm thôi. Thì Nhã đang ngồi trong nhà thì nghe chị gái đi nghe điện thoại. Thì chị gái là cái gì? Mẹ nói cái gì? Tại sao con phải lo đám cưới cho nó? Cái xong mình ngồi ở ngoài, ủa đám cưới gì? Cái xong mình nghe là mình biết liền rồi. Tại vì nhà chỉ có 2 chị em thôi. Thì lo đám cưới cho nó là lo cho bạn kia chứ không ai hết. Lúc đó có tưởng là mình không? Không, Nhã không hề. Tại vì Nhã đã nghi sẵn rồi. Thì cái lúc nghe chị kia bắt đầu la tức lắm rồi. Kiểu ba mẹ trách là tại sao con không lo cho em để cho em bị như vậy. Xong khi mà ra thì chỉ nhìn Nhã thì kiểu như Nhã đã ngồi đó Nhã nghe hết rồi. Thì Nhã mới biết là mình chia tay chưa được 3 tháng. Người ta đã có bầu như vậy rồi và phải cưới. Xong rồi Nhã lập tức block số, block hết toàn bộ. Và cái lúc đó Nhã cảm thấy đau đớn, đau lắm luôn. Thật sự là Nhã không nghĩ, không tưởng tượng ra được là có thể có một cái chuyện như vậy xảy ra sao. Kiểu vậy á. Nhã block hết toàn bộ. Mà bạn đó cố gắng gọi điện cho Nhã rất nhiều. Và thậm chí là nhờ chị gái liên lạc với Nhã không được luôn. Để Nhã no, không bao giờ, không thể chấp nhận và không thể tha thứ. Nhưng mà mới năm vừa rồi là sau 6 năm thì Nhã mới chính thức mở điện thoại lại, không block nữa. Và Nhã nghĩ là chuyện gì đã qua rồi thì nên cho nó qua đi. Thật ra thì nó đau thật. Nhưng mà bởi vì nó đau như vậy cho nên sau này mình gặp những chuyện khác mình thấy nó là chuyện nhỏ lắm. Nó không là cái gì nữa. Thì khi mà gặp lại thì bạn ấy gặp Nhã và cười và nói là điều duy nhất anh gọi điện thoại cho em, anh muốn nói là anh xin lỗi em. Thì buồn tét nát luôn á, thiệt. Thở không nổi luôn á. Rất buồn. Nhưng mà thật ra sau này khi mà gặp lại, khi bạn nói là thật sự anh cố gắng liên lạc với em là bởi vì anh chỉ muốn xin lỗi em thôi. Thì Nhã rất là thẳng thắn hỏi là lúc đó anh nghĩ như thế nào. Anh nói là lúc đó anh chỉ muốn chạy trốn tất cả thôi. Anh không muốn đối diện với sự thật đó. Câu chung tình thì không phải là yêu phải một người mới là chung tình đâu anh. Vậy hả? Thậm chí yêu cả 10 người nhưng vẫn giữ được quan điểm chung tình được mà. Nhưng bởi vì có những thứ mà một thời gian thì đó mình không hợp nhau chẳng hạn. Rồi do có duyên số chẳng hạn mình phải chia tay thôi. Chứ thật sự khi yêu ai cũng muốn yêu lâu dài và nói chung là yêu tới bao giờ mãi mãi luôn. Thì mình cứ trải lòng để cho mọi người hiểu thì hiểu, không hiểu thì tự mình hiểu thôi. Nhưng mà nè,
xác định lại nha, chung tình chứ không phải là tình chung về một mối nha. Thì chung tình đó là có thể yêu nhiều người, nhưng mà khi yêu một người thôi, lúc nào chia tay mới yêu người khác. Không phải một lúc yêu nhiều người, như vậy là không phải là chung tình. Không, nhưng mà nếu như mà đang quen người này mà thấy người mới tới, mình bỏ người cũ mà mình quen người mới là mình bạc tình đó. Không đúng vậy, như vậy không thể chấp nhận được, không xứng là một thằng đàn ông. Em không phải là mẫu người như vậy. Trả lời hay Thật ra thì lúc mà tôi yêu thì tôi rất là nghiêm túc. Tôi mới chỉ có tình đầu thôi. Nhưng mà tình đầu của tôi thì trên chục rồi. Tình nào cũng là tình đầu. Gần nhất là cái mối tình đầu thứ 12 của tôi. Là yêu ai cũng như là lần đầu hết đúng không? Đúng rồi, yêu ai tôi cũng giống như là tươi xanh. yêu mình nỗ lực cho hết lòng của mình, Rao dốc hết đi. hết lòng cho người ta. Đó mới gọi là con người sống vì tình yêu. Biết rất là nhiều bạn ở đây á, là thương người ta trước và nhiều hơn là thương mình. Thì như vậy rất là nguy hiểm. Bởi vì á, khi bạn phải có hạnh phúc trong cái tình yêu bạn có thì bạn mới mong mỏi là đem được hạnh phúc cho người ta. Chứ mà còn suốt ngày bạn cứ tâm thế là lo lắng là trời anh ấy đi với ai vậy? Trời sao này chưa về nữa thì sẽ rất là mệt mỏi. Cho nhau sự tự do đúng không anh? Đúng. Giống như là cát nè, mình để lên tay mình là đâu có rớt đâu, mình nắm rồi nó sẽ chảy ra. Đó. Thấy thầy giáo nói chuyện không? Thấy thầy giáo nói chuyện văn thơ không? Cát nè, bóp cát lên, nắm chặt nó rất nhiều, để lên lơi thôi, rất ít. Đàn ông là như vậy đó, đừng có bóp đàn ông quá đúng không anh? Đừng có siết quá. Đừng siết quá là thả ra. Siết quá cũng đi luôn. Em thấy ít có người đàn ông nào người ta có thể chấp nhận cái chuyện đó lắm. Em ơi, nếu như mà thực sự tất cả những thằng đàn ông đều giống nhau á thì anh sống để làm gì nữa? Đúng không? Anh phải khác cái thằng đàn ông đó chứ. Thường muốn chia tay ai á thì hãy mài con dao cho thiệt là bén vô, sắc vô để chặt một lần cho đứt, cho ngọt. Không có chứ đừng có để dao bị mẻ mà cứ cứa nhau hoài. Tội nhau à. Tội nhau. Thật sự là khi mà các bạn yêu một bạn trai của mình, mới bắt đầu yêu thì hãy để cho họ có một cái cảm giác rằng là họ đang được chăm lo cho các bạn. Chứ nếu như các bạn lúc nào cũng là những người phụ nữ quá cá tính, quá độc lập và tự chủ trong tất cả mọi cái tình huống, mọi cái hoạt động cuộc sống của mình á, thì đôi khi là bạn nam bạn nghĩ đó chuyện rất là bình thường. Đó. Riết bây giờ đàn ông chỉ có yêu nhau hết trơn. Cái điều mà buồn nhất trong cuộc sống của tụi mình á, đó chính là gặp được đúng người mình thương, muốn chăm sóc họ đến suốt cuộc đời. Nhưng mà ở sau lưng của mình không có cái gì cả, ngoài sức trẻ. Thì người ta đâu có đảm bảo được cái gì đâu. Tới lúc mà là mình đảm bảo được cuộc sống của mình rồi thì người đó không còn bên cạnh mình nữa. Cho nên là mình cố gắng chạy nhanh tới thế nào để chăng nữa mình cũng không bao giờ thắng được thanh xuân. Cái trường hợp của em á, thanh xuân, cái người mà anh nói tới đó chính là em. Em bị mất thanh xuân là cái khoảng thời gian đó. Không phải là cái người đó không chăm sóc cho em đâu, nhưng mà là người ta đang bận tạo dựng cái sự nghiệp cũng như cái cơ ngơi vững chắc thì mới lo cho em được. Và trong cái khoảng thời gian đó, vô tình em lại cần nhiều nhất cái tình cảm anh ta dành cho em. Đó là cái sự đối lập. Kiểu như là người này muốn nhưng mà là phải đủ đã thì người ta mới thực hiện. Còn em lại muốn ngay bây giờ, ngay lúc này. Thì chính cái điều đó nó khiến cho tình cảm của em nó gặp trục trặc, không? Và nếu như nha, trường hợp của em nha, hiện tại bây giờ hai người còn quen, anh xin chúc mừng. Còn nếu như hai người không quen với nhau nữa thì em cứ nghĩ đơn giản một điều này thôi ha, là mình chia tay nhau để hoàn thành trọn vẹn lý do sống trên đời. Tại vì những thứ mình mong đợi mình đâu có được bên nhau đâu, đúng không? Đồng ý. Nó chỉ là đơn giản là vậy. Gặp sau nhau sai thời điểm. Khi người ta yêu nhau đến một cái khoảng thời gian nào á, thì người ta sẽ vừa yêu mà vừa thương nhau. Cái cảm giác đó nó rất là, anh nghĩ nó rất là hay. Nó mới là cái sự trọn vẹn của hai người yêu nhau. Là mình không muốn làm người khác buồn, không muốn làm người kia buồn. Mình không quan trọng cái cảm giác chiến thắng của bản thân nữa. Không quan trọng cái cảm giác là mình hả hê nữa. Lúc đấy nó mất đi rồi. Mà mình sẽ lo, lúc nào cũng lo người kia buồn, lo người kia tổn thương, lo người kia sẽ suy nghĩ linh tinh, lo cái mối quan hệ nó bị dạn vỡ. Cái đấy là cái điều đáng sợ nhất. Và đấy là cái anh nghĩ là một cái cảnh giới khác của yêu, một cái cách yêu khác rồi. Tranh cãi được cái gì? Không được cái gì hết, ngoại trừ cái việc là tao đúng mày sai. Nhưng mà được gì? Cuối cùng á là cái chuyện tình đó nó cũng kết thúc. Và thường là các bạn sẽ dựa vào cái lý do đó để mà trở nên hận đối phương. Phụ nữ hận đàn ông, rồi đàn ông hận phụ nữ. Là cuối cùng tự nhiên cái hận nhau hoài mà nó không được cái gì hết trơn trọi. Vậy thì suy cho cùng á, trong cái chuyện tình cảm này nè, ở mỗi con người luôn, tất cả chúng ta đều khác nhau hết. Không bao giờ chúng ta chọn giống nhau được. Nhưng mà quan trọng á nha, qua mỗi chuyện các bạn rút được cái bài học gì. Nếu như mà các bạn không rút được, vẫn tiếp tục đi cho trai,
Còn nếu như mà đi hoài mà vẫn không rút được FA cả đời. Nó chỉ đơn giản là vậy thôi, là bạn có chấp nhận bạn thay đổi mình hay không, và để cho mình trở nên là một con người tốt hơn, hay là mình trở nên là một con người mà chả có ai mong muốn ở gần. Cái là chuyện tình yêu á, thì cái chuyện phù hợp là quan trọng nhất, chứ không phải chuyện tốt xấu hay là hay dở, hay là đẹp, hay là giàu, hay là cái gì. Tất cả những cái điều đó nó chỉ là những cái yếu tố để mình có thể đến bên nhau. Thì mình đến bên cạnh nhau rồi thì mình sẽ hiểu là thực sự là mình có hợp với nhau không. Cái chuyện phù hợp là quan trọng nhất, bởi vì tất cả những cái yếu tố còn lại nó có thể mất đi hoặc là nó gia giảm trong cùng với thời gian mình sống á. Nên là cái quan trọng là cái bản chất gốc là mình có phù hợp với nhau không. Có thể hợp trong một giai đoạn ha, 5 hay 10 năm, 20 năm, 30 năm cũng là hợp trong giai đoạn đó. Thì mình sẽ tin. Cái mục đích cuối cùng của mối quan hệ khi bắt đầu là gì? Là giúp chúng ta cảm thấy yêu đời hơn, giúp chúng ta làm việc tốt hơn, giúp chúng ta sống tốt hơn. Vậy thì dẫu đôi khi chúng ta giận nhau đó, chúng ta cảm thấy là chúng ta bị bất đồng về một điều gì đó, thì hãy nghĩ lại xem rằng là chúng ta bắt đầu vì cái điều gì. Tình yêu nó đúng là một cuộc chiến, nhưng mà là cuộc chiến của hai người đối với thế giới ở ngoài kia kìa, chứ không bao giờ là cuộc chiến của hai người đối với nhau hết trơn á. Cho nên là đừng có bao giờ nói những cái lời làm tổn thương nhau, đừng có bao giờ có những cái hành động làm tổn thương nhau. Biết rằng rất khó, nhưng mà một khi mà mình đã làm rồi thì chắc chắn đó sẽ rất là nhiều những cái điều mà hối tiếc, và chúng ta sẽ một cái cách yêu khác rồi. Tranh cãi được cái gì? Không được cái gì hết, ngoại trừ cái việc đó là tao đúng mày sai. Nhưng mà được gì? Cuối cùng á là cái chuyện tình đó nó cũng kết thúc, và thường là các bạn sẽ dựa vào cái lý do đó để mà trở nên hận đối phương. Phụ nữ hận đàn ông, rồi đàn ông hận phụ nữ, là cuối cùng tự nhiên cái hận nhau hoài mà nó không được cái gì hết trơn trọi. Vậy thì suy cho cùng á, trong cái chuyện tình cảm này nè, ở mỗi con người luôn, tất cả chúng ta đều khác nhau hết, không bao giờ chúng ta chọn giống nhau được. Nhưng mà quan trọng á nha, qua mỗi chuyện các bạn rút được cái bài học gì. Nếu như mà các bạn không rút được, vẫn tiếp tục đi cho trai. Còn nếu như mà đi hoài mà vẫn không rút được FA cả đời. Nó chỉ đơn giản là vậy thôi, là bạn có chấp nhận bạn thay đổi mình hay không, và để cho mình trở nên là một con người tốt hơn, hay là mình trở nên là một con người mà chả có ai mong muốn ở gần. Cái là chuyện tình yêu á, thì cái chuyện phù hợp là quan trọng nhất, chứ không phải chuyện tốt xấu hay là hay dở, hay là đẹp, hay là giàu, hay là cái gì. Tất cả những cái điều đó nó chỉ là những cái yếu tố để mình có thể đến bên nhau. Thì mình đến bên cạnh nhau rồi thì mình sẽ hiểu là thực sự là mình có hợp với nhau không. Cái chuyện phù hợp là quan trọng nhất, bởi vì tất cả những cái yếu tố còn lại nó có thể mất đi hoặc là nó gia giảm trong cùng với thời gian mình sống á. Nên là cái quan trọng là cái bản chất gốc là mình có phù hợp với nhau không. Có thể hợp trong một giai đoạn ha, 5 hay 10 năm, 20 năm, 30 năm cũng là hợp trong giai đoạn đó. Thì mình sẽ tin. Cái mục đích cuối cùng của mối quan hệ khi bắt đầu là gì? Là giúp chúng ta cảm thấy yêu đời hơn, giúp chúng ta làm việc tốt hơn, giúp chúng ta sống tốt hơn. Vậy thì dẫu đôi khi chúng ta giận nhau đó, chúng ta cảm thấy là chúng ta bị bất đồng về một điều gì đó, thì hãy nghĩ lại xem rằng là chúng ta bắt đầu vì cái điều gì. Tình yêu nó đúng là một cuộc chiến, nhưng mà là cuộc chiến của hai người đối với thế giới ở ngoài kia kìa, chứ không bao giờ là cuộc chiến của hai người đối với nhau hết trơn á. Cho nên là đừng có bao giờ nói những cái lời làm tổn thương nhau, đừng có bao giờ có những cái hành động làm tổn thương nhau. Biết rằng rất khó, nhưng mà một khi mà mình đã làm rồi thì chắc chắn đó sẽ rất là nhiều những cái điều mà hối tiếc, và chúng ta sẽ không bao giờ có thể níu giữ lại được. Tại các bạn hãy giữ lấy tình yêu của mình một cách thật chặt các bạn nhé. Hãy tận hưởng những cái phút giây hạnh phúc của mình vào thời